Bà già này xuất hiện mà Đường Nựu không hề hay biết, chứng tỏ võ công của bà ta rất cao cường. Với thể trạng của ta hiện nay nếu phải đấm đá nữa thì bại là miễn bàn. Hả cái gì cơ? Nghe mẹ mình nói thế thì Đường Nựu chả hiểu vì sao lại phải đi hỏi lại. Tất cả là do con đã đi lo chuyện bao đồng, nếu con chịu ngoan ngoãn ở yên đây chờ đợi ta thì đâu có gặp lũ xài lang. Hóa ra là bọn họ đã có hẹn trước ở đây, vậy thì chi bằng mình cứ im lặng hóng hớt, biết đâu lại hóng được kế hoạch gì đó của Đường môn. Định Thần lại lúc này Truy Mệnh đã nhớ ra việc mình được người cứu rồi ôm ấp và hôn hít thực ra lại chính là Đường Nựu. Lần này con lại tiếp tục hồ đồ đi thích người không thể thích, Đường môn và thần hầu phù của bọn xú bổ khoái này là không thể đội trời chung được. Dù con đã không còn liên quan gì đến Đường môn nhưng lại mang một thân phận đặc biệt, nếu cố cưỡng cầu dây vào hắn thì con sẽ hối hận cả đời đấy nhỏ. Sao cơ? Đường Nựu thích mình sao? Không thể nào. Nghe hai mẹ con bọn họ nói chuyện chợt Truy Mệnh giật nảy người vì nhân vật chính mà họ đang nhắc đến đó lại chính là anh ta. Mẹ lại vì tuổi già mà hồ đồ nữa rồi, mọi chuyện không như là mẹ đang nghĩ đâu. Con đừng quên mẹ là người của Tuyết Xưởng chuyên đi thu thập tin tức tình báo nên không gì không biết, không gì là không hay. Mẹ vừa tới đã nhận ra ngay tên tiểu quỷ này là thần bổ Truy Mệnh, không có chuyện nhầm vì toàn thân hắn lúc nào cũng sặc mùi rượu. Còn tâm sự của con thì chắc chắn đừng có hòng mà giấu nổi mẹ, hãy chấm dứt mọi chuyện khi nó còn chưa đi đến đâu, đó sẽ là lựa chọn tốt nhất cho cả con và hắn. Với một người từng trải như Đường Đan Phượng thì sắp nhỏ trước mặt làm sao mà giấu nổi được bà ta chuyện gì. Con làm không có được đâu, xin mẹ đừng có ép con. Một người giàu hoạt hư từ bé như Đường Nựu vậy mà khi đối diện với mẫu thân của mình thì bỗng trở nên hiền lành như mèo Kitty, cô ta hiền thật hay là đang có âm mưu gì? Khiếm khuyết lớn nhất của con chính là quá dễ mềm lòng, điều này không giống với cha của con một chút nào. Thôi thì lâu lâu mới gặp lại con, mẹ cũng không ép con chi cho mang tiếng ác, tính mạng của con sâu rượu này mẹ đành phải tự mình xử lý vậy. Vừa tới trước mặt của Truy Mệnh, Đường Đan Phượng không thèm rào trước đón sau mà tung ngay một chảo như mèo cào thẳng vào đầu của anh ta. Thủ pháp của Đường Đan Phượng nhanh thôi rồi nhưng cũng may mà Truy Mệnh đã biết thân phận của bà ta đã đề cao cảnh giác, một cú nhảy cao kịp thời và đúng lúc đã cứu cho anh ta cảnh sứt đầu mẻ chán. Gặp cao thủ Đường môn thì chỉ có cách là chiến đấu mới mong toàn mạng, điều này Truy Mệnh đã được thấm nhuần sau cuộc chiến phạt đường nên anh ta lập tức phản kích. Ái chà, nó bị thương nặng như vậy mà thân thủ vẫn nhanh như sóc, quả là danh bất hư truyền. Mặc dù Truy Mệnh là hàng tiểu bối nhưng danh tiếng và bản lĩnh không phải nhỏ, Đường Đan Phượng sau khi quá chiêu thì cũng phải thầm thán phục anh ta. Dù thế nào ta cũng phải toàn mạng mà đem tin tức trở về. Thông tin quan trọng từ chuyến đi này đã phải dùng bằng máu và cả tính mạng của Ân Thừa Phong. Truy Mệnh lấy đại cuộc làm trọng, lợi dụng phản lực từ cú đá muốn chầu êm. Bổn cung đã phải ra tay thì nhà ngươi chỉ có đường chạy lên quận, ngoan ngoãn chịu chết đi cu. Đường Đan Phượng thuộc vào hàng cao thủ quan trọng của Đường môn, bà ta và Đường Băng Băng giống như những vũ khí bí mật chỉ được dùng đến cho những nhiệm vụ quan trọng, để được trọng dụng như vậy thì bản lĩnh của ta không dạng vừa. Trong lúc quay người lại, hai tay của bà ta đan chéo vào nhau, từ trong lòng chảo tỏa ra hai luồng khí một nóng một lạnh hết sức ngụy dị. Công phu mà bà ta đang triển lộ có tên là Xích Nhật Lam Nguyệt Trảo, nó là một trong 81 tuyệt nghệ của Đường môn. Hai luồng trảo kình của Đường Đan Phượng làm cho không khí xung quanh lập tức có sự thay đổi, hai luồng khí nóng lạnh tạo ra khí lưu như một cơn lốc cuốn lấy Truy Mệnh đang lao đi trốn chạy. Đường Đan Phượng tuy là bậc nữ lưu nhưng võ công của bà ta cao cường vượt xa cả đám mân giai sát sứ của Đường môn. Nguy cho ta rồi, nhưng chuyện chưa ngã ngũ thì mình không được từ bỏ, chi bằng là cứ liều mạng giải vây. Truy Mệnh bí đường nhưng không thử sao biết nên quay lại tung Truy Nhật thoái cước ra đỡ liều. Người cố dãy làm cái gì, càng dãy thì càng tự chuốc khổ thêm thôi. Thấy Truy Mệnh ương bướng, Đường Đan Phượng vừa múa may hai tay vừa buông lời dọa nạt. Hắn bị thương khắp người như vậy thì không thể là đối thủ của mẹ ta, nếu ta không ra tay ứng cứu thì hắn sẽ chết chắc mất. Cơ mà ta với hắn chẳng có mối dây mơ dễ má gì mà tại sao ta lại muốn cứu hắn, tại sao ta lại có ý chống lại mẹ vì hắn, chẳng có nhẽ là ta đã thích hắn rồi sao chứ. Đường Nựu lúc này trong lòng như mớ bòng bong, cô ta cảm thấy tâm trí của mình bị đảo lộn, có chút gì đó sai ở đây. Bản lĩnh của nhà ngươi chỉ có thế này thôi sao, cậu bé? Đường Nựu nhìn lên thì đã thấy Truy Mệnh bị mẹ mình đánh tung lên trời như trái banh nhỉ. Cô ta cực kỳ hoảng sợ và lo lắng cho Truy Mệnh. Đừng lãng phí thời gian của bổn cung nữa, ngươi hãy khỏi hành lên đường Hoàng Tuyền đi. Khi Đường Đan Phượng vung chảo đè vào nút nguồn của Truy Mệnh thì ở bên dưới Đường Nựu cũng có ngay hành động. Cô ta lao đến dùng tấm thân nõn nà của mình chắn trước Truy Mệnh. Hành động vừa bất ngờ vừa điên rồ này của cô ta làm cho Đường Đan Phượng không khỏi giật mình. Bà ta gương mặt bàng hoàng vội vã thu chiêu. May mà ta còn kịp thu kình lại, nếu không con a đầu khùng điên này chết là cái chắc, bực bội hết sức đi hà.
Nói Đường Đan Phượng là cao thủ nãy giờ chắc ít ai tin, nhưng với chiêu thu phóng kình lực tùy duyên vừa rồi thì điều đó chắc chắn là đúng. Mẹ, xin mẹ hãy tha cho huynh ấy đi. Vừa té bổ nhào cùng Truy Mệnh xuống đất, Đường Nựu chẳng lo cho da rẻ của mình là lập tức nhổm dậy xin tha cho Truy Mệnh. Có lẽ là cô ta lậm nặng hắn thật rồi. Được lắm, ngươi vì tên tiểu tử bẩn như ăn mày này mà dám phản lại cả mẹ của mình. Không phải đâu mẹ, dù có ăn gan hùm mật cóc con cũng không dám cãi lại ý chỉ của mẹ, chỉ là vì con không muốn. Thấy con gái vì dai lạ mà bất hiếu, Đường Đan Phượng bực không thể tả, mặt của bà ta đỏ lên phừng phừng. Đường Nựu thấy vậy buông lời phân bua rồi bất chợt nghĩ ra một lý do ngay vào lúc đó. Chỉ vì là con không muốn đứa bé vừa sinh ra đã mất đi người cha, càng không muốn bà ngoại lại là kẻ thù ác giết cha của nó. Hả, cái gì, con đã mang cốt nhục của thằng tiểu tử đó sao? Ngụ ý của Đường Nựu vừa nói ra đã có ngay tác dụng, nó lập tức làm huyết áp của Đường Đan Phượng tăng cao. Truy Mệnh vừa nghe Đường Nựu nói xong thì cũng tròn mắt sững người ra vì kinh ngạc, cảm kích Truy Mệnh vì đã cứu mình. Đường Nựu trong lúc cấp bách này đã dùng danh tiết của mình để đổi lấy miễn tử kim bài cho y. Cảm kích là đúng, nhưng Truy Mệnh khi thấy vẻ mặt và thái độ đáng ngờ của Đường Nựu thì cũng hoang mang. Hoang mang là vì anh ta nhận ra Đường Nựu dường như đã có tình cảm nặng nề với mình. Chuyện này có từ bao giờ? Đường Đan Phượng như không muốn tin liền lên tiếng hỏi lại. Bà ta lúc này giận Đường Nựu đến run người. Dạ, là từ 2 tháng trước rồi. Lúc đó huynh ấy cùng đàn cừu đang tiến vào Ba Tục. Con khi ấy được môn chủ giao nhiệm vụ tiếp đón. Vì vui mừng quá đêm hôm đó chúng con đã thì thố uống rượu. Uống đến khi say quá nên đã không còn kiềm chế được bản thân. Đường Nựu phịa tình tiết vào thêm trong lần đón lòng đám phạt Đường Nghĩa sư để Đường Đan Phượng hết chỗ nghi ngờ. Với ngữ khí này của bà già chứng tỏ tính mạng của tên lưu linh này tạm thời đã được bảo toàn rồi. Đường Nựu thấy mẹ mình không còn phát kình thì cảm thấy nhẹ nhõm đi hẳn. Ý trời, đúng là ý trời mà, mẹ con ta lại cùng chung một số phận, đều đi yêu người không thể yêu, Tạo Hòa đúng là quá rảnh cứ thích trêu người. Theo lời của tên Lâm Hù lẩm bẩm lúc nãy thì Đường Nựu là nhân vật khá quan trọng trong Chí Tôn phủ, vậy là bà ta và cái tên Nguyên Nhan Quyết nào đó là một cặp tình nhân sao? Muốn yêu mà không thể yêu chỉ có một nguyên nhân là Đường môn và Chí Tôn phủ đó là hai phe đối địch, như vậy thì vụ ám sát thừa tướng Sai Kinh cũng không khó lý giải rồi. Truy Mệnh trong lúc vểnh tai lên nghe ngóng thì cũng suy diễn và chấp nối các mẩu thông tin lại với nhau, lờ mờ anh ta cũng đã hiểu được phần nào của thế cục đang diễn ra hiện nay. Số bổ khoái con gái rượu của ta nó nói vậy có thật không? Đang miên man suy tư thì tiếng quát của má vợ chưa chắc cưới làm cho Truy Mệnh giật bắn người. Chuyện đã đến nước này thì ta đành phải cưỡi chổi theo lao thôi. Bẩm bá mẫu, quả thật là có chuyện này. Tự dưng vớ được quả hời, Truy Mệnh liền đổi giọng ngọt như mía lùi được ngay. Người nói như vậy rồi thì hôm nay đúng là ngày đại hỷ của bổn cung, vừa được gặp con gái, lại gặp cả cháu ngoại và hào rể, cứ như là họp mặt gia đình vậy, thật là vui quá. Thấy Đường Đan Phượng nhắc đến hai từ con rể mặt của Truy Mệnh liền nghiệt ngay ra, còn Đường Nựu thì nghe chừng thích chí lắm. Thích cũng đúng thôi, cô ta đã lớn phổng đến chừng này rồi mà. To be continued.